Tất cả các bạn, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm bút xi. Đầu tiên các bạn có một trang giấy nha, một cây viết và băng keo nhỏ hay lớn cũng được, băng keo và một hộp nào đây làm chế màu đen thôi nào nha. Rồi let's go rồi nha. Đây, bây giờ các bạn vẽ cho mình một cái hình bánh mì. Bây giờ mình sẽ vẽ lõm đầu rồi. Cái bút xi của mình nó ngã rồi, chờ lưu với em nữa. Đó, rồi mình vẽ nha. Các bạn muốn vẽ bự hay nhỏ thì cũng được. Mình muốn vẽ bự chơi cho nó sướng nha. Đó, mình sẽ bạn vẽ xong rồi nha. Bạn lên một tí nha. Bây giờ mình sẽ vẽ mắt. Mình muốn cho nó thêm chút cute nha, nên mình muốn vẽ như thế. Các bạn không muốn vẽ mắt cũng được, thì mình muốn vẽ cái mắt cho nó cute nha. Cái này hình mắt thì mình chỉ vẽ sơ sơ thôi. Đó, xong rồi thì mình các bạn dùng màu đỏ nha. Thế bây giờ nó sáng tối vậy thôi. Đó, để mình mở đèn nha. Sáng đấy nha. Xong rồi các bạn vẽ thì đèn bữa nay mình hết đèn luôn các bạn ơi. Bữa nay mình quên bật đèn này nha. Đó, mình quên bật đèn này. Rồi sau đó các bạn lấy cho mình màu vàng nha. Đây, để như thế này, màu vàng. Đây là màu vàng. Các bạn tô cho mình hết cái này màu vàng nha, nguyên cái khung này luôn. Xong rồi, đầu tiên xong rồi các bạn lấy màu nâu, các bạn khoanh lấy cái màu mà các bạn vẽ nha. Xong rồi mình đã tô màu nâu như này rồi nha. Xong đó các bạn cắt ra nha, cắt theo mấy cái đường lằn á. Đó, nó cắt xong rồi, xong đó các bạn tô. Xong đó các bạn dán băng keo lại nha. Xong rồi ở mình hơi rối nha. Đây, các bạn nhét bọc ni lông vào. Đây là một số bọc ni lông của mình. Xong rồi đây và chú bánh mày rất là cute luôn, rất là chậm tăng. Thì sao mình không có vẽ. Rất là chậm tăng nè. Không có chỗ mình không có đường ra, cũng cứng rất là mềm. Cũng mềm thôi, rất là mềm, có là chậm tăng luôn nè. Đó nha. Thôi mình vẫn thích các em này hơn. Mấy em này thì các bạn sao biết sao mình thích không? Nó bự hay vậy, nó khó bóp nhưng mà bóp đã lắm. Bây giờ mình vẫn thích em này nha. Rất là cẩn tăng rồi. Mình cũng thích em này nữa nha.
Bye bye. Và các bạn yêu thích video của mình thì hãy cho mình một like và một share, và nhớ nhấn vào cái chuông báo như đó đi xếp ra coi. Xin lỗi các bạn nha, thằng em nó là nhỏ nên con không thấy được. Bye bye.